Ý là chào buổi sáng. Thì bây giờ đang là gần 7 giờ sáng. Hôm nay mình dậy sớm tại vì đi tập thể dục. Mới tập thể dục thiệt. Đùa thôi, không. Mặt hơi sưng húp rất nhẹ. Không, rất nặng tại vì mới ngủ dậy đó. Hôm nay sẽ là ngày mình thi thực hành lấy bằng lái xe. Mình hơi lo tại vì mình có rất nhiều bạn mà thi lần đầu thì rớt, nên mình cũng sợ. Thôi đi kiếm cái gì ăn lại để có sức. Ok. Hơi rũ rượi tại vì vừa mới tập thể dục về. Thì mình vừa mới thi bằng lái sáng nay. Và đây là kết quả. Khoan, dừng khoảng chừng là 2 giây. Hello các bạn, mình là Nghi đây. Và video hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn các cách để lấy bằng lái ở Singapore, cũng như là cảm nhận của mình xem là nó có khó khăn hay không. Và video hôm nay là chủ yếu về chia sẻ thông tin, cho nên các bạn sẽ chỉ thấy cái mặt mình thôi. Ok, cách thứ nhất là chuyển từ bằng lái Việt Nam sang bằng lái Singapore. Mức độ dễ, thời gian thực hiện, cái vèo. Đầu tiên mà các bạn cần có đó là bằng lái xe ở Việt Nam. Đây, bằng lái B2. Thì điều thứ hai đó là chỉ cần vượt qua bài thi lý thuyết cơ bản ở bên đây mình đã đạt được. Nhưng điều cuối cùng mà mình đã bỏ qua mà mình không biết đó là mình phải ở Việt Nam ít nhất 6 tháng sau khi lấy được cái bằng. Mình chỉ biết điều này sau khi mình ra cái cơ sở để chuyển bằng lái. Khi mà người ta thấy cái passport của mình thì người ta đã bảo mình là không thể chuyển được, cho nên là mình đã ngậm ngùi ra về. Và bài học đó là phải bất ngờ lại. Cách này mình tưởng là dễ nhưng mà thực ra quá khó, cho nên là mình đã quyết định là đi theo cách 2, cách truyền thống. Đó là thi lấy bằng như một người dân ở Singapore. Mức độ là khá căng, tại vì mình thấy ở Singapore bạn bè với đồng nghiệp của mình thì phải thi tới 2-3 lần thì mới đậu, cho nên mình cũng hơi lo. Nhưng với cái tinh thần là không thử sao biết thì mình cứ chuyển thôi. Và thời gian thực hiện là hơn cả nửa năm trời. Và đây sẽ là toàn bộ các bước từ lúc bỡ ngỡ cho đến lúc lấy được cái bằng lái xe. Điều đầu tiên mà các bạn cần làm đó là chọn bằng lái phù hợp. Thì bên đây có hai dạng, đó là Class 3 với Class 3A, tương ứng với bằng B2 với bằng B1 ở Việt Nam. Nếu như bạn thi Class 3 thì bạn sẽ lái được cả số sàn và số tự động. 3A là dành cho số tự động. Mình đã chọn Class 3 tại vì bằng lái Việt Nam của mình là B2. Tiếp theo đó là các bạn phải chọn cách thức học, đó là học ở trường hay là tự học riêng ở ngoài. Thì cái hai cách này đều có ưu nhược điểm khác nhau. Nếu các bạn học ở trường mọi thứ sẽ bài bản, dễ đậu hơn, nhưng tốn rất nhiều tiền tại vì phải học tất cả các lớp, giờ giấc sẽ không được linh hoạt, bạn phải học trong một lớp nhiều người. Còn nếu như các bạn học ở ngoài thì sẽ tùy theo khả năng của mình. Nếu như mình học nhanh thì sẽ đỡ tốn tiền và giờ giấc các bạn sẽ dễ kiểm soát hơn, nhưng tỷ lệ đậu cũng thấp hơn thì mình cũng đắn đo lắm. Nhưng mà cuối cùng mình đã quyết định là việc thuê ở ngoài phù hợp với mình hơn. Ok, bước tiếp theo đó là chọn trung tâm thi. Ở bên Singapore có 3 cơ sở khác nhau, tùy theo địa lý xa gần của các bạn. Từ nhà đến trung tâm các bạn sẽ chọn. Còn chất lượng thì mình đọc nhận xét thấy như nhau cả, không có quá nhiều khác biệt. Mình thì đi thi ở Comfort Del Grow. Các bạn phải thi tổng cộng là 4 bài lý thuyết cơ bản, lý thuyết cuối cùng, bài thi simulation và cuối cùng là bài thi thực hành. Thì mỗi lần các bạn đậu được một bài thì mới được đặt lịch cho bài thi tiếp theo. Bây giờ mình sẽ nói về từng bài thi. Đầu tiên là bài lý thuyết cơ bản, hay gọi là Basic Theory Test, BTT. Và sau khi đã qua được bài thi BTT thì mới thi Final Theory Test hoặc là FTT. Nếu như các bạn học ở trường thì các bạn phải đi học đủ buổi rồi người ta mới cho các bạn thi. Còn nếu như các bạn tự học riêng ở ngoài thì chỉ cần đăng ký buổi nào các bạn thi là được. Các bạn sẽ thi chung hết với nhau hết, không có tách biệt riêng. Thì cách mình học là như thế nào? Cách mình học lý thuyết cũng giống như lúc mà mình ở Việt Nam, đó là mình tải cái ứng dụng mà tổng hợp tất cả các câu hỏi, xong rồi mình cứ làm đi làm lại tới khi nào mà không bị sai lỗi nào nữa thì ổn áp chuẩn bị thi được rồi.
Thì hình thức cũng giống ở Việt Nam, số lượng câu trắc nghiệm là 50 câu, các bạn phải đạt được 45 trên 50, thì cũng giống như ở Việt Nam, đó là 90%, Việt Nam là 27 trên 30. VTT thì mình thi đầu năm 2021, là lúc đó ở nhà cũ bên phía Tây, nên mình thi ở cơ sở khác. Cơ sở này cho mình thi trên máy tính, thi xong là ra điểm liền luôn. Điểm của mình là 50 trên 50, tại vì lúc đó mình ôn rất là nhiều, mình bị lo á. Còn lúc mình thi FTT là vào cuối năm 2021, lúc đó là mình đã chuyển nhà rồi, mà còn đang bận với công việc mới nữa, cho nên thật ra cái thời gian mà mình ngồi mình làm á chỉ có 3 ngày trước khi thi thôi, khá là bạo nha. Thì cái chỗ Comfort Delgro á là nó cho mình thi trên giấy, tô màu á, thì sau khi tô màu xong mình sẽ nộp, rồi mình ngồi đợi 3 ngày sau sẽ có người gọi. Thì mình vẫn còn nhớ là mình thi vào đúng 31 tháng 12 năm 2021. Xong rồi ngày 3 tháng 1 mình nhận được một cuộc gọi. Hello, is this Miss Ni? Hi, yes, it's her. Congratulations, you have passed your final theory test. And I was like, such a good start to 2022. Sau khi đậu FTT thì mình mới được đặt simulation test, và cái lịch gần nhất luôn mình đặt vào ngày 3 tháng 1, đó là 19 tháng 5. Và đó là lý do mà cái thời gian mình lấy bằng khá là dài. Nói chung là thời gian chờ khá lâu, nhưng mà mình nghĩ đó là cũng đủ thời gian để cho các bạn ôn luyện lái xe rồi. Simulation test là gì? Nó là một bài đánh giá khá là mới. Các bạn mình mà lấy bằng lúc mà học đại học á thì sẽ không có phải làm cái bài này. Thì giống như các bạn đi khu trò chơi mà chơi lái xe á, thì sẽ có một cái màn hình rộng tới đây, rồi các bạn sẽ lái xe như thật và sẽ có các tình huống xảy ra để cho các bạn xử lý. Cái đường mà nó mô phỏng gần như rất giống với đường của Singapore, nên đó là một điểm khá là hay. Và cái bài này thì không có phải là bạn phải đậu hay bạn phải rớt, chỉ là người ta muốn bạn biết được cái cảm giác lái xe trên đường và những gì bạn có thể sẽ gặp phải trên đường. Thì nếu như các bạn lỡ mắc sai lầm, có nghĩa là các bạn xử lý tình huống không khéo, thì cái chương trình này nó sẽ giải thích cho các bạn là bạn đã phải nên làm gì để tránh gọi là gây tai nạn. Nói chung là mình thấy cái phần mới này rất là biết cách áp dụng công nghệ vào cái việc thi cử này, làm cho nó thú vị hơn. Nhưng mà có điều là rất là đau mắt nha, mình thi xong mình kiểu muốn mờ con mắt luôn á. Ok, vậy thì mình đã làm gì trong khoảng từ tháng 1 tới tháng 5? Đó là mình đi học lái xe. Ở bên Singapore có rất nhiều cơ sở ở ngoài. Điều các bạn cần phải làm đó là kiếm một cái trang web đáng tin cậy. Cái người dạy các bạn không có kinh nghiệm nhiều, hoặc là tỷ lệ học sinh đỗ của họ không cao á, thì các bạn cũng sẽ bị tốn thời gian và tốn công sức, nhưng mà lại không được kết quả như mong muốn. Mình cũng bỏ khá nhiều thời gian và cuối cùng là mình đã kiếm ra cái trang web này. Thấy nhận xét khá là ổn áp, rất nhanh gọn lẹ. Người ta thấy mình yếu cái gì thì người ta sẽ tập cho mình làm cái đó nhiều, cho nên là mình quyết định chốt. Thì ngay ngày đầu tiên là đã lái xe ngoài đường rồi, hơi rét nhẹ, nhưng mà thầy ngồi kế bên thì thầy sẽ chỉ mình tất cả những thứ, là sẽ phản hồi trực tiếp luôn, là chạy ngoài đường phải quẹo phải như thế nào, quẹo trái ra sao, phải chú ý những gì trên đường. Mà dần dần thì sau khi đã ổn rồi, quen rồi, thì thầy sẽ tập đổ xe rồi chạy lên dốc. Mỗi tháng mình tập có 2 buổi, vì còn quá xa ngày thực hành cho nên mình cũng cảm thấy không cần phải tập quá nhiều. Mỗi buổi là mình tập 1,5 tiếng rồi cứ chạy một vòng Singapore. Sau khi đã xác định được ngày thi thực hành rồi á, các bạn đến tháng 6 coi như là tuần nào mình cũng tập từ 1 tới 2 buổi, là tập cho cả xa hình luôn. Xa hình 1 tiếng, xong rồi chạy ngoài đường 1 tiếng, tổng cộng 2 tiếng đồng hồ. Cứ như vậy cho đến lúc thi 29 tháng 6 2022. Bài thi thực hành bên đây khác với ở Việt Nam là cả bài xa hình và bài thi chạy ngoài đường đều do người chấm, không có dùng máy. Và đây là các điểm trừ khi mà thực hiện cái bài thi. Tổng cộng là có 3 trang nha, dài nha. Cái phần thi khá là giống ở Việt Nam, ví dụ như đi đường hẹp, đường chữ S, lên dốc, đậu xe song song, đậu xe thẳng đứng. Vertical parking á, là đậu xe dọc. Có những lỗi nhẹ nhẹ như là lên dốc mà bị tụt dưới 1 mét thì sẽ bị trừ 2 điểm. Có những lỗi mà nặng hơn một tí, đổ xe lúc ve xe vô á mà bị cán lề thì sẽ bị trừ 10 điểm cho mỗi lần. Tổng điểm nếu như trên 20 á thì coi như là bị rớt. Còn nếu như mà các lỗi nặng hơn nữa, ví dụ như là leo lề luôn, hoặc là lên dốc không được, có nghĩa là cứ bị dừng ở đó hoài á, bạn tốn quá nhiều thời gian để bạn đậu xe được á, cứ ra vô hoài nhưng mà không có vô được luôn á, thì coi như là bạn bị rớt luôn, không cần phải tiếp tục phần thi nữa. Lúc tập thì có một vài lần mình bị cán lề, mỗi lần cán lề là 10 điểm đó,
nên mình rất là lo. Và rồi ngày gì đến cũng phải đến thôi. Thì cái ngày hôm đó mình tới sáng sớm để dợt lại thêm một lần nữa với thầy, chuẩn bị thi. Thì thầy mình khá là dễ thương. Lúc mình quay lại xe á, thầy mới nói mình là ồ, xe tao mở máy sẵn rồi, máy lạnh cũng bật luôn, kính đã được chỉnh cho nó đúng. Bây giờ á, mày vô mày ngồi mày chỉnh cái ghế cho đàng hoàng rồi thi ha. Ok, bắt đầu thôi. Thì cái người mà chấm mình lúc lên xe á là một người rất là nhẹ nhàng, nói với mình là mày đừng lo lắng, cứ làm như lúc mà tập, cứ từ từ thôi, không có gì phải vội, không có gì phải vội, nhớ câu đó nha. Và rồi khi một kết quả ra khác hoàn toàn so với những cái gì mình nghĩ. Đó là phần thi xa hình của mình, sạch trơn, không bị trừ một lỗi nào. Mình bị trừ nhiều nhất ở lỗi khi mình chạy ngoài đường. Nguyên nhân là vì mình cứ vô số 3 với số 4 thì mình chạy như lúc mình tập. Nhưng các bạn phải hiểu tâm lý, thầy của mình tập với mình thường, cho nên là an tâm. Nhưng nếu một con người mà ngày này cũng phải chấm cho bao nhiêu người khác nhau, bị rén là phải. Nên là mình bị trừ điểm là dùng số không hợp lý, và là chạy số 2 thôi. Xong rồi cái mình bị trừ nặng nhất á, 8 điểm á, cause other vehicles to slow down or take evasive action. Chuyện xảy ra như thế này, đó là khi gần kết thúc rồi, chuẩn bị quẹo lại cơ sở thì mình vừa mới quẹo trái, xong rồi mình tưởng cơ sở là bên trái nên mình cứ chạy băng băng. Ông thầy mới bảo là bên phải mà, tức là mình phản ứng kịp để mình dừng và chuẩn bị quẹo phải. Lúc đó máy mình bị tắt và có một cái chiếc xe bán tải, nó cũng cách mình khá xa nhưng mà nó cũng thấy cho nên là cũng dừng lại. Mình bị phản hồi cái việc đó. Và đó lúc mà mình cũng biết kết quả thi của mình luôn. Lúc đó cũng là lúc mình đau tim nhất. Tại vì các bạn biết cái kiểu mà tiếc ghê, còn có chút nữa thôi là được rồi á. Người chấm mình có tâm lý như vậy á, các bạn có thể tưởng tượng. Ông ngồi ông lật ra thế này, xong rồi ông nhìn, ông lia mắt, xong rồi ông mới bảo là I told you right. No need to rush, right? Why need to rush? If I want you to go faster, I'll tell you, right? You see your engine stall. You caused the van to stop also. Đã vậy nha, xong rồi ông còn đánh thêm mấy cái nữa. Lúc đó mình kiểu, ôi chết rồi, có lẽ nào. Nhưng mà cuối cùng thì no immediate failure, 18 điểm demerit points and pass. Và rồi cũng nói mình là okay, next time when you drive right, just need to go slowly, thank you. Mình cũng bảo là thank you. Xong rồi thầy mình mở cửa ra với một nụ cười rất tươi, hỏi là how? Mình bảo là yeah, I passed. Xong rồi ông bảo là wow, congratulations. Rồi thầy mình cũng bảo là rồi 18 điểm là giỏi rồi. Thường là mấy người chấm này không có cho điểm cao đâu. Người ta cũng dạng như cũng phải là khắt khe chứ không thể nào mà cho điểm quá cao được. Cảm ơn lời an ủi. Nhưng mà nói gì thì nói, đậu là vui rồi. Xong rồi người ta cập nhật kết quả này lên hệ thống và ngày hôm sau mình đã có thể lên để đăng ký lấy cái bằng. Hello! 30 tháng 6 mình sẽ lên trang web để hoàn thành thủ tục lấy được cái bằng lái. Wow! Xong rồi trước khi ấy nó còn cho mình xem một cái video gọi là Mandatory Road Safety video. Ok, để coi thử xem thế nào. Congratulations on getting your license. You are now part of the driving community on the road. Driving can be very safe if you drive responsibly. Always remember that when you are driving, the safety of other road users is in your hands. Do you know that the consequences of irresponsible driving includes serious injuries, permanent disabilities, jail, and death? You're lucky if you survive, but you'll have to live with the guilt of causing harm to others for the rest of your life. In a rush, speeding, beating the red light, and riding recklessly can kill in horribly painful ways. It's better late than never. Using your phone while driving seems trivial. One moment of distraction is all it takes to cause an accident. And have you seen what could happen when you drink and drive? You could lose someone you love. Remember, drink and drive is a deadly mix. In Singapore, a fatal accident occurs every 3 days. If you are involved in any traffic accident, you must stop your vehicle and render assistance. Hit and run is a serious offense. You may have taken months or even years to get your hard-earned license, so drive responsibly, or you will lose your license.
We are all responsible for our road safety. Always use your road sense to ensure safer and more pleasant journeys for everyone. Mình không nghĩ là có sự tồn tại của video như thế này cho mọi người trước khi mà người ta chính thức lấy được cái bằng ở Singapore. Và thực ra thì mình thấy là cái nội dung mà nó truyền tải thì rất là trực tiếp vào vấn đề. Cái gì mà thực tế nhất là nó cho vô mình cảm thấy wow, nếu như mà Việt Nam mà có mấy cái này thì trời ơi, cái này là cái phần bất ngờ nhất á, mình không biết luôn á. Wow, Singapore, you impress me again. Vậy là xong rồi. Và xong rồi nó sẽ gửi cái bằng đến thẳng cho nhà của mình chứ mình không phải đi lấy. Ok, tiếp tục. Ta-da! Và mình vẫn chưa nhận được cái bằng thực, nhưng mà từ bây giờ thì mình đã có thể lái xe trên đường. Và sau đây là cảm nhận của mình sau khi dành gần nửa năm trời để lấy cái bằng lái Singapore. Và các bạn có nên lấy hay không? Thứ nhất là về chi phí để học lấy bằng. Đây sẽ là một trong những vấn đề mà các bạn quan tâm nhất. Thi PTT tốn 6 đô rưỡi. 3 phần thi còn lại khi mình đăng ký thì là tổng chi phí là 138 đô. Cái mà ngốn mình nhiều tiền nhất á là phí đi học. Phí của mình là off-peak, học giờ không có điểm, tức là ngày trong tuần trước 5 giờ chiều. Phí 1 giờ là 40 đô. Thường mình sẽ học 1 tiếng rưỡi nên bị chia là mỗi buổi là 60 đô. Và đây là những ngày mà mình học. Các bạn có thấy là tháng 3 mình còn không đi học nữa. Đó, xong rồi mỗi tháng là mình chỉ học có 1-2 buổi thôi. 6 thì gần như là tuần nào mình cũng học, tại vì thi. Cái giá tiền của tháng 6 nó cũng tăng lên tại vì mình còn phải đăng ký học sa hình nữa. Và cuối cùng là cái ngày thi cuối là tốn tiền thuê xe, xong rồi tốn tiền tập lại một lần nữa. Và cuối cùng là 50 đô tiền để đăng ký lấy cái bằng thực á. Vì tổng chi phí cho cả quá trình này của mình là 1.663 đô Sing. Và đây là bảng so sánh ước chừng học giữa trường với lại tự học. Thì đó là giá cả mà chung chung ở ngoài thị trường. Cho nên mình thấy là mình học vậy cũng khá ok rồi. Và cái thứ hai là độ khó của việc lấy bằng. Thì đây kết quả mình thi ở Việt Nam là lý thuyết của mình là 30/30, thi sa hình là 95/100 và thi chạy ngoài đường là 85/100. Nhớ lại lúc ở Việt Nam thì mình cũng bị trừ điểm là tại vì lái nhanh. Ok, từ đây sẽ bắt đầu không chậm lại và nghĩ khác đi. Rồi ở Việt Nam á là mấy chấm, các bạn chỉ phải việc đi theo một lộ trình đã định sẵn. Còn ở bên Singapore nó là một cái sân bự, xong rồi thầy kêu các bạn quẹo đâu thì bạn phải quẹo đó. Thì mình thấy cái việc mà có một người dạy bạn tốt sẽ giúp khá nhiều, tại vì người ta cũng sẽ có kinh nghiệm trong việc là thường các người chấm thi sẽ dẫn dắt con đường như thế nào. Nói chung là mình thấy căng hơn ở Việt Nam, khá khắt khe hơn, nhưng mà lúc được rồi thấy sướng lắm. Và thứ ba là giá trị của tấm bằng lái ở Singapore. Theo mình được biết thì bằng ở Việt Nam khi các bạn qua các nước khác, đa số các nước sẽ cho các bạn được phép chuyển nó thành một cái bằng quốc tế để các bạn lái bên đó. Còn Singapore mạnh hơn một tí nhẹ. Các nước sau đây cho phép các bạn được sử dụng luôn cái thẻ lái xe ở Singapore để lái, nên các bạn có thể tiết kiệm được các khoản chi phí để mà đổi bằng lái. Và mình thấy là quan trọng hơn hết đó là bên đây tay lái nghịch với lại tay lái ở Việt Nam, bên đây là người lái người bên phải, cho nên là nếu như các bạn biết lái được cả hai kiểu, là kiểu Mỹ và kiểu Anh á, thì các bạn coi như là đi đâu cũng có thể lái được, lấy cái bằng đi. Bây giờ mình chỉ sợ một điều là nếu như mình về Việt Nam thì mình sẽ bị lái hơi ngược đùa tí thôi. Ok mà ổn áp nha, ổn áp nha. Yeah. Và đó là cảm nhận của mình. Và phần cuối cùng của video mình muốn chia sẻ một vài mẹo nhỏ mình thấy sẽ rất hữu ích cho các bạn nếu như các bạn đang có ý định thi lấy bằng lái. Mình nghĩ là các mẹo này có thể được áp dụng cho lái xe ở Việt Nam luôn. Thứ nhất là hãy luyện thật tốt những cái phần mà bạn có thể kiểm soát được, như thi lý thuyết và thi sa hình. Lý thuyết thì các bạn coi như là gần biết đa số các câu hỏi rồi, nên hãy cứ luyện tới khi nào mà không làm sai câu nào hết. Còn sa hình thì các bạn cũng biết là đâu là các điểm để người ta chấm, thì cứ tập tới quen, thầy chỉ như thế nào thì cứ nghe theo để làm. Hãy dành điểm trừ đó cho những cái mà bạn không biết trước được nó sẽ như thế nào, như là cái việc thì lái ngoài đường có rất nhiều tình huống các bạn sẽ bị rối. Thì lúc đó là chỉ xem coi là ông bà có yêu thương mình không. Và cái
thứ hai đó là nếu được thì hãy học cái giờ không cao điểm càng tốt. Nếu như các bạn học được buổi sáng vừa ít xe nè, nếu các bạn học được buổi sáng thì không có bị nắng chiếu vô mắt, thì cái việc này sẽ áp dụng được luôn cho lúc các bạn đi thi. Nếu các bạn thi buổi sáng thì người ta vẫn còn tỉnh táo, người ta chưa bị sang chấn tâm lý sau khi phải chấm rất nhiều con người, các bạn sẽ dễ đậu hơn, mình cảm thấy như vậy. Thì nói chung là mình cũng hên, tại vì tính chất công việc của mình cho phép mình học giờ không cao điểm, thời gian linh hoạt hơn. Nếu như các bạn không còn đang đi học á, mình thấy cái việc đó sẽ dễ dàng hơn. Thế thôi, kết thúc hành trình học lấy bằng lái ở Singapore. Mình sẽ tiếp tục trau dồi cái khả năng lái xe của mình bằng cách là lái những chiếc xe điện Blue SG và chia sẻ trải nghiệm của mình trong thời gian sớm nhất. Mình thấy đường ở Singapore chạy khá là dễ so với ở Việt Nam. Nó thẳng và ít xe Honda hơn. Các bạn có thể tin tưởng dùng Google Maps để chỉ đường. Nếu như các bạn biết lái xe ở Việt Nam rồi á, khi các bạn qua đây á, thấy đường Singapore lái rất là sướng. Ok, mình mong qua hôm nay các bạn sẽ biết được thêm một vài điều hay ho về đất nước Singapore và có thể cân nhắc về việc thi lấy bằng lái để có thêm nhiều trải nghiệm. Và cuối cùng là nếu các bạn thích video này thì hãy nhấn like, share và subscribe cho kênh YouTube của mình. Video tiếp theo mình mong sẽ được cho các bạn xem cái bằng lái xe thật ở phía bên đây, cũng như là trải nghiệm thật khi lái xe ở Singapore. Nên là hãy chờ nha. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video này. Bye bye.